quét sạch phản loạn. Bắn nhanh, tiêu diệt quân triều đình. Đầu thế kỷ 19, Panduranga, mảnh đất cuối cùng còn giữ hơi thở của vương quốc Champa huy hoàng vẫn cháy lên ánh lửa của một nền văn minh cổ, dưới triều Gia Long, và nhờ ảnh hưởng của tổng trấn gia định Lê Văn Duyệt, Champa vẫn được dung dưỡng như một phiên vương tự trị, giữ lại phong tục, luật lệ và hàng trăm tháp chăm đỏ lửa giữa trời. Nhưng năm 1832, khi Lê Văn Duyệt qua đời, cán cân quyền lực nghiêng hẳn về phía triều đình Huế. Trong Đại Nội Huế, Minh Mạng quyết định chấm dứt quyền tự trị cuối cùng của Champa. Từ đây, số phận của Panduranga rẽ sang một lối rẽ đầy bão tố. Vua Minh Mạng ra lệnh xóa bỏ vĩnh viễn vương quyền Champa, sáp nhập Panduranga vào lãnh thổ Đại Nam. Một đạo quân lớn theo lệnh triều đình áp sát biên giới Champa. Chiến dịch đồng hóa của nhà Nguyễn bắt đầu, từng bước, chắc nịch, lạnh lùng. Các sắc phong, luật lệ của Champa bị xé bỏ một nhát cắt vào linh hồn của cả một dân tộc. Tên họ Chăm bị buộc đổi sang Quảng, Lâm, Châu như dấu chấm hết cho bản sắc xưa. Những chức quan truyền thống bị xóa bỏ. Hệ thống cai trị Champa chính thức tan rã. Người Chăm đứng trước biến cố lớn nhất trong lịch sử. Vương quốc của họ bị xóa tên. Lại sắp có chiến tranh nữa rồi sao? Không biết bao giờ hết khổ. Giữa cơn biến loạn, những người phụ nữ Chăm vẫn gánh nước, dệt vải, nhóm bếp như bao đời. Nhưng trong ánh mắt họ nỗi lo sợ đã bao trùm khắp Panduranga. Khởi nghĩa Katip Sumat, còi pháo đầu tiên chống lại triều đình Huế không phải của võ tướng, mà đến từ một tu sĩ Hồi giáo Chăm. Katip Sumat, người từng học kinh Qur An tại Kelantan, Mã Lai. Nhiều năm trước, tại Kelantan, ông hấp thụ tư tưởng Hồi giáo cải cách. Ngọn lửa quyết tâm cũng từ đó hình thành. Trở về quê hương trong cảnh nước mất nhà tan, ông tìm sức mạnh trong đức tin, dấy lên ý chí kháng cự. Năm 1833, trước sự đàn áp ngày càng siết chặt, người Chăm bị dồn đến đường cùng đã tập hợp lại dưới lá cờ thánh chiến. Khí thế Panduranga dâng trào, đất Panduranga không thể mất. Allah dẫn đường Tài cho liệu chúng triều ta. Nguyễn ghi nhận Man Lê Súy khởi binh tụ tập hơn 1000 người tự xưng giáo chủ. Vũ khí của họ thô sơ, nhưng ý chí thì không gì lay chuyển. Những cuộc tập kích nhỏ lẻ, bất ngờ trong đêm, mở đầu cho phong trào kháng cự. Giao nộp vũ khí cho triều đình sẽ miễn tội, nếu chống cự sẽ bị nghiêm trị. Nếu không giải tán, quân triều đình sẽ trấn áp. Giải tán nhanh. Chúng khiến triều đình Huế buộc phải điều động thêm binh lực từ Bình Thuận, Khánh Hòa và Gia Định. Vì Panduranga, vì tổ tiên chúng ta, không lùi bước. Nhà Nguyễn lập tức tung lực lượng lớn đàn áp nhằm dập tắt cuộc nổi dậy ngay khi nó vừa nhen nhóm. Dù quả cảm, nghĩa quân vẫn phải đối mặt với hỏa lực mạnh mẽ và kỷ luật sắt đá của quân triều đình. Súng hỏa mai, đại bác và đội tượng binh khiến nghĩa quân thương vong nặng nề. Pháo binh Nguyễn khai hỏa vào thành Chăm, lửa nổ tung từ đại bác Nguyễn, phá vỡ hoàn toàn thế trận mong manh của nghĩa quân Chăm. Chạy thôi, chúng ta hết đạn rồi. Chạy thôi bà con ơi. Sau những giờ chiến đấu tuyệt vọng, nhiều chiến binh Chăm đã nằm lại trên các nóng Panduranga, từng mũi giáo gãy, từng tấm khiên sức, đánh dấu một phong trào đang mờ dần trong lửa đạn. Sau giờ phút đẫm máu, thành trì cuối cùng của người Chăm tại Panduranga đã rơi vào tay triều đình Cuối cùng, Minh Mạng. quân Nguyễn siết vòng vây, Lá cờ tuyên vàng bố đỏ kiểm của soát triều toàn đình bộ được cắm lên giữa Panduranga. lòng Phan Giang, tuyên bố sự sụp đổ hoàn toàn của hệ thống phòng thủ Champa. Canh gác cẩn thận, đề phòng tàn quân. Chăm phục kích. Rút lui nhanh, đừng để quân Nguyễn phát hiện. Những đoàn người Chăm bị áp giải rời khỏi làng mạc của mình. Di chuyển về vùng chợ sống cho an toàn hơn, đừng có ở đây nữa. Những đứa trẻ ôm lấy mẹ,
những cụ già không còn sức để khóc. Khatib Sumat nhìn về quê hương bốc cháy. Từ người thầy kinh Quran hiền hòa, ông bị cuốn vào vòng xoáy của tuyệt vọng và bất Khatib mát. Sumat vào sa mạc mênh mông mang theo nỗi đau của một cộng đồng đang mất dần quê hương mình. Một kỷ nguyên kéo dài hơn 10 thế kỷ của Champa khép lại trong cát bụi. Khi Panduranga lâm nguy, Gia Thakwa, vị tu sĩ Bani uy tín, lặng lẽ viết thư kêu gọi hòa giải và bảo vệ dân Sau làng. thất bại của phong trào Khatib Sumat, Panduranga chìm trong u tối. Nhưng từ núi rừng Ninh Thuận, nơi mây phủ quanh năm, một tia sáng mới lại được thắp lên. Ogupalay, thủ lĩnh Rác Lai đầy uy tín, đưa người của mình vượt núi xuống đồng bằng. Chúng ta cùng chiến đấu vì Panduranga. Chiến đấu cho cả hai dân tộc. Đáp lại tiếng kêu cứu của dân Chăm đang lâm nguy dưới vòng vây triều đình. Chúng ta đồng lòng, trời đất chứng giám. Liên minh này sẽ vững bền. Ta là Ogupalay thề có vàng chứng giám, bảo vệ Panduranga tới giọt máu cuối cùng. Cái bắt tay của Gia Thakwa và Ogupalay vang lên như một lời thề của trời đất, khẳng định liên minh Chăm, Rác Lai chưa từng có trong suốt nhiều thế kỷ. Dưới ánh lửa linh thiêng, Gia Thakwa cất lời thề phục quốc, thắp lại ngọn niềm tin đã tàn lụi sau những năm dài dày xéo. Đêm dài Phan Rang không còn yên tĩnh. Tiếng vũ khí, tiếng bước chân, tiếng người gọi nhau tập hợp vang vọng cả thung lũng. Tiếng trống chi năng dội xuống từ sườn núi, vang lên lời hiệu triệu cổ xưa: hãy đứng lên bảo vệ Panduranga. Các người nhanh rời khỏi đất của vàng, nếu không sẽ bị trừng trị. Cút khỏi đất của người Chăm và Rác Lai. Nghĩa quân bí mật tập kích các đồn lẻ những nơi Xung quân phong! nguyện sơ hở nhất. Đánh cho chúng biết chúng ta không khuất phục. Vì Panduranga! Đánh thẳng vào cổng tre, đừng để chúng kịp bắn. Khóa hàng rào, đừng chậm lại. Chuẩn bị giao. Đốt cổng, mau. Không cho chúng phá vào. Tiến vào trong. Đánh. Cờ nổi dậy bay đỏ rực giữa bóng tối, như báo hiệu một cuộc kháng chiến đã bùng lên ngoài tầm kiểm soát của triều đình Huế. Trên đỉnh núi gió lộng, lá cờ của Gia Thakwa tung bay, một biểu tượng cho khát vọng sinh tồn của dân tộc Chăm chưa bao giờ chịu khuất phục. Ngày nay, Panduranga trỗi dậy. Từ Bỉnh Nghĩa, ngọn cờ phục quốc được dựng lên, khơi dậy ký ức về những triều đại xưa từ Phoklau ông Garai đến Porom. Cả Panduranga như bừng tỉnh. Hôm nay, chúng ta chiến đấu như một dân tộc. Một dân tộc đang đứng dậy sau nhiều năm bị áp bức, nô dịch. Không ai có thể dập tắt linh hồn Panduranga. Trước tổ tiên, trước mặt trăng, ta thề Panduranga sẽ sống lại. Tất cả binh sĩ hướng Panduranga tiến lên. Vua Minh Mạng lập tức ra chỉ dụ mở chiến dịch tổng lực đàn áp. Pháo binh Triều Nguyễn thứ vũ khí mà nghĩa quân khó lòng chống nổi được đưa vào Panduranga. Tổ tiên ơi, hãy che chở cho con cháu. Pháo binh Triều Nguyễn oanh kích dữ dội khắp đồng bằng, đẩy hàng vạn dân Chăm vào cảnh chạy loạn, tan tác giữa biển lửa. Toàn quân xung phong vì Panduranga. Đào hào tránh pháo của quân Nguyễn, nhanh tay lên, chậm là chết bây giờ. Công sự Rác Lai trải dài trên đỉnh núi. Tiếng súng nòng dài, tiếng đại bác từ đồn biển đến núi rừng khiến đất trời rung chuyển. Nỗi sợ bao trùm Panduranga. Hiểu, trận quyết tử đã đến gần. Giữ đường sườn, đừng cho chúng vòng lên. Xông lên, chặn chúng lại.
Đẩy chúng xuống dốc, đừng lùi. Bắn hết loạt đầu, không được để chúng lên đồi. Nạp đạn, giữ vững vị trí. Bắn nhanh, tiêu diệt quân triều đình. Tiến lên, quét sạch phản loạn. Đứng vững, Trước giờ sinh tử, đừng Gia để Thác Qua đứng ở Panduranga tuyến gục đầu, ngã. một mình như biểu tượng cho ý chí cuối cùng của Panduranga. Rạng sáng, loạt Quyết pháo tử, đầu tiên của xông lên! Vương Triều Nguyễn xé toang bầu trời phan rang. Đất cát bắn tung, gỗ khiên vỡ nát, chiến binh ngã Tử xuống thủ trong vì tiếng gào thét. Panduranga. Nhưng họ vẫn kiên cường đáp trả. Từng phát súng kíp, từng mũi tên rắc lai rít qua không trung, rồi khoảnh khắc định mệnh ập đến. Viên đạn xuyên qua chiến tuyến, Ta xoay chuyển vẫn cả còn cục sống. diện trận chiến. Gia Không Thác được Qua lùi. trúng đạn, không còn người dẫn đường. Tinh thần nghĩa quân tan rã như cát trôi trong gió bão. Chạy đi, thủ lĩnh chết. Xin tha cho con tôi. Đừng giết chúng tôi. Phan Giang chỉ còn là tro tàn và những tiếng khóc lặng im dưới mặt trời tàn úa. Mặt trời lên, đánh dấu dấu chấm hết cho nỗ lực cuối cùng của Panduranga. Giải chúng về kinh đô cho hoàng thượng định tội. Họ Bao quỳ lâu xuống, giăng? tiễn hai vị vương Kho Phao The và Cei Diha Cao như tiễn đi cả một triều đại gần 1.600 năm. Trong giây phút cuối, ông nhìn về Port Longgarai, trái tim linh thiêng của người Chăm. Panduranga sẽ sống trong con cháu ta. Hoàng đế minh mạng ra chỉ dụ xử tử Po Phá Ốc The và Seda Cá Ốc tại chỗ, không giải về kinh đô. Tất cả trật tự, ai chống đối sẽ bị tiêu diệt tại chỗ. Panduranga. Khi mặt trời đỏ rực buông xuống Panduranga, cũng là lúc số phận Champa khép lại. Hai vị vương đứng lặng giữa ánh chiều tà, như bóng hình cuối cùng của một vương triều từng rực rỡ bậc nhất Đông Nam Á. Một biểu tượng gãy nát, một triều đại kết thúc. Từ đây, Champa chỉ còn sống trong ký ức và văn hóa của dân tộc. Chiến tranh qua đi, chỉ còn những ngọn tháp trầm mặc Horom, Port Longgarai, đứng lặng như chứng nhân của bao thăng trầm lịch sử. Tiếng Paranum lại vang lên trên đồi cát, như nhịp đập của tâm hồn Champa bất diệt qua thời gian. Thế hệ mới tiếp tục gìn giữ điệu múa, lời ca để văn hóa Chăm mãi trường tồn. Di sản Champa tiếp tục được giữ gìn trong từng đường hoa văn, từng tiếng trống, từng điệu múa Apsara, như luồng sinh khí bất tận vượt qua lửa đạn và thời gian. Dù lịch sử nhiều biến động, hôm nay các dân tộc cùng nhau dựng xây một Panduranga hòa bình và chủ phú. Trên miền đất Panduranga xưa, lá cờ đỏ sao vàng tung bay, biểu tượng của sự đoàn kết 54 dân tộc Việt Nam. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập phim tiếp theo của Đại Nam Ngoại truyện. Đại Nam Ngoại truyện kể lại lịch sử theo một cách mới.